Chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với một video clip nữa của DSL and the Law. Hôm nay mình và em sẽ nói chuyện với các bạn về một chủ đề rất là chung nhưng mà cũng rất là quan trọng cho các sinh viên luật, cho các luật sư. Đó là một khái niệm chung về công lý, justice. Thế nào là công lý theo cách hiểu của hệ thống luật pháp của Úc. Thì em sẽ đi lần lượt qua từng cái thành phần của khái niệm công lý đó. Right. Hello everyone and welcome back. Today I will be discussing a concept which lies at the heart of why we study law. That is the concept of justice. To put it in an even narrower context, I will only talk about the concept of justice in the criminal justice system, because this is where I believe justice is most essential. Justice in civil law may be slightly different, and we will talk about that on another occasion. Now, firstly, what is justice? Well, according to the definition, justice means just behavior or treatment. Now, this is a very broad definition. That's the dictionary definition. Yeah, it's a dictionary definition. In the context of the criminal justice system, we in Australia use 3 principles to define justice and measure whether it has been achieved or not. The 3 elements or principles. Right. Yeah. These principles are fairness, equality, and access. If a reasonable person considers the facts of a case and believes that all 3 principles have been met, that means that the case has met justice. We will now go through what each of these means and how to apply it to the criminal justice system to achieve, well, justice. The first principle of justice is fairness. To achieve fairness is primarily to have fair legal processes and a fair hearing or trial. We call this procedural fairness. Fairness also means that laws should be reasonable. We call this substantive fairness, such as a small crime should only warrant a short sentence. For procedural fairness, it is important that processes such as investigations and trials should ensure people have an opportunity to present their own case. The right to be heard is fundamental here. If people can take you to court, put you in prison, and you do not have an opportunity to say anything, that would not be fair, would it? No, not at all. I agree entirely. The second principle of justice is equality. In the criminal justice system, equality means that everyone is going to be treated equally, regardless of characteristics such as race, religion, sex, etc. A bit different to fairness, this means that everyone should get an equal opportunity to present their argument before the law. It is the word equal, that's the key point, isn't it? Yes. Equality means everybody is equal. Thanks, Right. mate. This also means that people such as judges and arbitrators who hear cases must be impartial and not discriminatory. For example, everyone in a courtroom must have the same amount of time to present their case. The final principle of justice is access. In order to achieve access in the criminal justice system, all parties in a hearing must understand their legal rights and understand that they can use institutions and systems such as help from lawyers, police, etc. This ensures that each party can argue their case to its fullest and therefore have the best chance of succeeding. It also means that victims should get access to information about the criminal case, such as hearing dates, the accused's plea, the release date of the prisoner if the offender was imprisoned, etc. And so, in conclusion, if all of those principles are met, then that means justice has been achieved. And finally, just to give you a different angle, at the end of the day, the law, such as a court judgment, should make sense for there to be justice. Common sense. It must Yes. make common sense. Understand. In other words, the decision, or ratio decidendi, of a judge should be agreed by a reasonable and unbiased person. If not, then I would question whether there is justice or not.
For example, if the judge puts an innocent person in prison, then I, as a reasonable person, would not regard that as justice. Okay, thank you. That was most fascinating. Cảm ơn các bạn, cảm ơn em Mip. Như vậy, cái khái niệm công lý mà Mip trình bày ở đây là một khái niệm hết sức quan trọng. Và như Mip nói, Mip muốn nhấn mạnh vào cái tầm quan trọng của khái niệm công lý này trong cái lĩnh vực hình sự. Tại vì hình sự là liên quan đến con người, đến quyền con người, thì cái sự cần thiết của công lý nó ghê gớm hơn nhiều so với luật dân sự. Dân sự suy cùng chỉ là tiền và tài sản chẳng hạn, đúng không? Thì nó cái việc mà mất một số tiền nó không ghê gớm bằng việc là phải ngồi tù trong 10 năm chẳng hạn. Thì hình sự là một cái nơi mà cái nhu cầu công lý nó ghê gớm hơn rất nhiều. Và thì đấy là cái điểm mà Mip muốn nhấn mạnh ngay từ đầu nói về cái điểm này. Và tất nhiên mỗi một quốc gia, mỗi một đất nước, mỗi một hệ thống pháp luật thì có thể có cách nhìn khác nhau về công lý, đúng không? Có thể Việt Nam thì khác, Úc thì khác, Pháp thì khác, vân vân. Nhưng mà từ khái niệm của hệ thống luật pháp của Úc thì người ta sử dụng 3 cái thước đo, 3 cái principles, elements or measures, 3 cái thước đo để xem là có công lý hay chưa trong một cái vụ án hình sự. Điều đầu tiên là phải có fairness, phải có một cái sự công bằng, fairness và công bằng ở cả hai khía cạnh, tức là về nội dung, substantive fairness, như là luật là phải công bằng ở chỗ là gì? Một cái tội nhỏ thì án phải nhỏ thôi, đúng không? Tội lớn thì án thì án phải lớn. Đấy, như Mip nói, a small crime, a short sentence, a serious crime, a long sentence, thì nó phải đi đôi với nhau. Thì đấy là cái tính công bằng về nội dung, substantive fairness. Còn ngoài ra một điều quan trọng nữa trong luật hình sự là phải có sự công bằng về thủ tục, về hình thức, gọi là procedural fairness. Nghĩa là gì? Nghĩa là cái quy trình tố tụng hình sự nó phải đảm bảo được cái quyền được bảo vệ, tự bảo vệ của cái người bị kết tội. Đúng, tức là cái quá trình công an, police đi điều tra vụ việc hay thẩm phán xét xử vụ việc thì cái người bị cáo luôn phải có cơ hội trình bày tất cả những lập luận của mình. Điều này rất là quan trọng, bởi vì nếu không có cái yếu tố công bằng về thủ tục này á, như Mip nói là có thể tòa đưa cho một người đi tù mà người đó không được quyền nói năng gì thì không thể có gọi là fairness được. Đúng, đây điều quan trọng nhất, người ta có quyền nói tất cả, còn cuối cùng vẫn có thể bị đi tù nhưng ít ra người đó đã nói được tất cả những gì mình muốn nói, thì được gọi là procedural fairness, rất là quan trọng. Cái thứ hai là equality, tạm chỉ là công bằng đấy, đúng không? Nó khác fairness một chút là gì, là equality đấy là giữa những người, giữa con người với con người thì mọi người đều bình đẳng trước pháp luật, mọi người đều có đủ thời gian trình bày vụ việc của mình, mọi người giống nhau, không thể nào trong một phiên tòa, trong một courtroom như Mip nói có 3 người là mỗi người có một lượng thời gian khác nhau để trình bày vụ việc của mình, mặc dù cái thông tin đưa ra cần là giống nhau chẳng hạn. Đấy, thì mọi người phải, tất nhiên nó không phải là chính xác 100%, đúng không? Thế nhưng mà nó phải có sự equality, so sánh giữa những người đó với nhau là mọi người đều được đối xử công bằng, bất luận người đó là đàn ông hay đàn bà, người đó là quốc tịch gì, người đó là thân phận thế nào, thì đều được đối xử công bằng trước pháp luật. Equality rất là quan trọng đó. Và cái người thẩm phán như Mip nói, the judges cũng phải xét xử rất là impartial, tức là rất là công tâm, rất là độc lập, và không phân biệt đối xử. Đấy. Cuối cùng, cái điểm cuối cùng Mip nói là về access, tức là về tiếp cận pháp lý rất là quan trọng ở chỗ là mặc dù là có fairness, có quyền được trình bày, có đủ thời gian trình bày, nhưng mà chẳng biết trình bày cái gì cả, bởi vì người ta không có thông tin, người ta không có luật sư, người ta không được tiếp cận hồ sơ, không có kiến thức, thì cũng chẳng có nghĩa lý gì cả. Đó, thì làm sao để cho mọi người dân đều có quyền tiếp cận công lý, tiếp cận hồ sơ, tiếp cận thông tin, tiếp cận luật sư, tiếp cận cảnh sát, tất cả mọi cái đó rất là quan trọng, giúp cho người ta thực thi cái quyền công bằng của người ta. Thì trong cái việc đó là quyền tiếp cận luật sư, quyền có luật sư là rất là quan trọng. Và như vậy nếu mà một khi 3 cái thành tố đó, 3 yếu tố đó mà hội tụ đủ thì có cái theo hệ thống Úc gọi là justice. Và suy cuối cùng Mip đưa ra một cái nhận xét khác một tí, cuối cùng là gì, là luật gì thì luật cũng phải make sense, đúng không? Nếu mà suy cùng hội tụ tất cả mọi thứ mà cuối cùng mà ra một cái bản án cho một người vô tội vào tù chẳng make sense gì cả, thì vẫn chưa gọi, theo Mip vẫn chưa gọi là justice. Thì đó là những khái niệm căn bản
mà MIP muốn giới thiệu với các bạn ngày hôm nay. Theo luật Úc, thành tố của justice trong hệ thống luật hình sự gồm có fairness, công bằng, equality, bình đẳng, và access là tiếp cận công lý. Thì hy vọng cung cấp cho các bạn một số góc nhìn cũng như một số kiến thức cũng như một số từ ngữ được hay sử dụng trong luật Úc, trong luật hình sự. Thế xin hỏi MIP một số câu hỏi. Trong 3 cái yếu tố đó theo MIP thì cái nào là quan trọng nhất? What is the most important element out of these three? Do you think? There is no most important element, as they all depend on each other, and if there is one element that is not met, that means that there is no justice at all. That's good. Maybe, going back to fairness and equality, could there be fairness without equality? Because I'm a bit confused, to be honest, between fairness and equality. Do you think there could be fairness but no equality in a case? Yes. For example, a case could have two people arguing their case in front of the judge, and it's fair in that they both get to say what they want, but it could be not equal in that each person gets a different amount of time to talk and argue their case. I see. So there could be fairness without equality. Okay, thank you. And finally, final question. Can you give an example of no access to the system? What is an example of lack of access? Not being to afford a lawyer. Not being able to afford a lawyer. Not able to afford a lawyer. It's largely expensive. That's a good question. Do you know what the government can do to help that, create that access? Do you have heard of a concept called the legal aid? No. It's an institution set up by the government and funded by also the government and maybe some other sources, whereby if you cannot afford a lawyer, then you can go to the center in the evening and some lawyer will be sitting there giving you free advice and help you to run through your case. And that's called legal aid, a very important concept of the system, an important element to ensure access to justice. Cảm ơn các bạn. Như vậy là qua một số câu hỏi đó thì mình và MIP đã hy vọng làm sáng tỏ thêm một số điều mình đã nói ở trên. Hy vọng các bạn đã có được một chút kiến thức để tham khảo về 3 khái niệm căn bản cấu thành nên khái niệm justice trong luật của hình sự Úc. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe và tham gia, và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tới. Xin cảm ơn và chúc sức khỏe, bình an. Xin chào.